Anh em đã từng gặp thằng sếp tồi hay đứa bạn tệ mà nó đâm sau lưng mình, nhưng thấy quái nào nó vẫn cứ sống phây phây, đổi xe, mua nhà, ngày ngày check in sang chảnh chưa? Có bao giờ anh em uất ức mà tự hỏi, ông trời không có mắt à? Cái gọi là ác gia ác báo, rốt cuộc thì nó nằm ở đâu? Hôm nay tôi sẽ để anh em thấy vũ trụ này thực ra rất công bằng đến mức đáng sợ, và sự thật là không có ai là thiệt thòi trong game đời này cả. Chào anh em, 6L đây. Hiện tại đang là 4 giờ sáng, Hoàng hậu và hai đứa nhóc đang say rất nồng. Tôi thì vừa pha xong ly cà phê rồi lọ mọ ra hóc quen thuộc ngồi hầu chuyện với anh em. Nói thật, cái vụ ác giả ác báo hay nhân quả này, giang hồ đã bàn nát rồi, nhưng đa phần chúng ta hiểu sai hết rồi. Anh em cứ kỳ vọng nhân quả nó giống như phim trưởng Hồng Kông, nay thằng này lừa mình thì mai ra đường nó bị xe tông hay xếp anh cái đùng. Xong anh em vỗ đùi anh đét cười hả hê, đáng đời mày chưa con, không có đâu. Thật ra, bản não của chúng ta nó thích cái kiểu nhân quả mì ăn liền như thế để thỏa mãn cục tức ngay lúc đó, nhưng vũ trụ thì lại không vận hành theo kiểu cảm xúc trẻ trâu vậy đâu. Anh em phải khắc ghi cái điều này. Vũ trụ là một hệ thống kế toán hoàn hảo tuyệt đối. Những gì anh em cho đi hay những gì người khác lấy đi của anh em đều được hệ thống ghi sổ lại không thiếu một ly. Chẳng qua là quả nó thường đến muộn, nên anh em cứ mắng đời này bất công hay kẻ ác thì sống khỏe ra là vì thế. Vậy thì sự thật cái hệ thống kế toán vũ trụ này nó trừ nợ cộng phước ra sao? Tại sao tội ác vẫn cứ nhởn nhơ ra đấy? Đầu tiên anh em phải xóa ngay cái tư duy này. Không có ông thần nào phạt ai cả. Rất nhiều người nghĩ làm ác sẽ bị ông trời hay thần linh trừng phạt, nhưng sự thật là chẳng có ông trời nào ngồi phán xét cả. Đó chỉ là tên gọi đại diện cho quy luật tự nhiên mà thôi. Mọi sự tốt hay xấu diễn ra trong cuộc đời này đều là hoạt động của cơ chế nhân quả, không có gì là tự nhiên hết. Như tôi đã nói, vũ trụ mà anh em chúng ta đang sống thực chất là một hệ thống kế toán hoàn hảo tuyệt đối. Hệ thống này ghi nhận không sót một hành động, lời nói hay ý niệm nào. Và vì hệ thống kế toán này vô cùng hoàn hảo, nên anh em phải khắc cốt ghi tâm điều này. Chẳng có ai bị thiệt thòi trong game đời này cả. Giả sử nếu anh em bị một thằng khôn lỏi lừa lấy đi một số tiền lớn, thay vì uất ức, hãy bình tâm và hiểu thấu đáo rằng không có sự thiệt thòi nào ở đây đâu. Khả năng rất cao là trong vô lượng kiếp trước anh em đã từng nợ nó, nên kiếp này nó đến lấy lại. Đó là sự vận hành hoàn hảo của nhân quả. Còn nếu anh em thực sự không nợ nó, vì bản chất là nó đang vay của anh em, mà đã vay của hệ thống vũ trụ, thì kiếp này hay kiếp sau nó cũng phải e cổ ra trả lại cho anh em cả vốn lẫn lãi. Thế nên làm ác chính là tự hại mình, không bao giờ được khởi tâm hại người. Vì ngay cái khoảnh khắc anh em gây ra chuyện gì cho người ta thì đồng thời anh em đã tự gây tổn hại cho chính mình rồi. Gieo nhân nào thì gặt quả mế, sớm muộn gì cái việc bất thiện anh em đã làm cũng sẽ quay lại quật chính anh em cho tơi tả. Nhưng mà đến đây chắc chắn nhiều anh em sẽ đập bàn hỏi tôi, bác nói thế nào ấy chứ? Nếu nhân quả tuyệt đối như vậy, nhưng tại sao có những kẻ ác vẫn cứ sống phây phây ra, vẫn giàu sang phú quý đấy thôi? Sự thật là ở game đời này, sự giàu có, thông minh hay quyền lực mà họ đang có hiện tại chỉ là cái phước mà họ đã tích lũy từ vô lượng kiếp trước. Họ đang xài cái tài khoản tiết kiệm của vũ trụ nha anh em ạ. Phước xài mà không tích thêm thì xài hao lắm, hết nhanh lắm. Đến lúc cái thẻ tín dụng vũ trụ báo hết hạn mức, phước cạn đi, thì toàn bộ cái quả báo từ những việc ác họ đã gieo sẽ dội ngược lại và đập họ tan nát. Cho nên khoan hỏi hay vội, cũng khoan ghen tị vội anh em ạ. Để tôi nói rõ hơn cái phần này nhá. Thì đầu tiên chúng ta cần trả lời cho câu hỏi lớn hơn là tại sao người ta lại làm ác, làm tổn thương người khác dù nghe về nhân quả với cả báo ứng nhan nhản ra. Tôi giả sử thế này, anh em đang nghỉ ngơi thư giãn trong một khu du lịch sinh thái đi, thì tự nhiên có một cục đá từ đâu bay tới chọc thẳng vào đầu anh em cái bộp, đầu sưng u lên, đau điếng cả người. Máu nóng ngay lập tức dồn lên não, mặt đỏ phừng phừng, cơn sân hận nổi nó lên. Anh em lập tức quay ra xem thằng nào dám chơi mình như thế. Nhưng khi quay lại, anh em phát hiện ra thủ phạm là một con khỉ đang nhìn anh em cười khanh khách, rồi nó quăng luôn cục đá còn lại vào mặt anh em xong bỏ chạy. Thế tôi hỏi thật, anh em muốn chạy thục mạng đuổi theo con khỉ đó để trả thù không? Có lần đó ôm hận rồi chửi rồi con khỉ cả buổi không? Chắc chắn là không rồi. Vì anh em thừa biết, con khỉ thì đâu có nhận thức được việc ném đá là sai, là gây sát thương, là nguy hiểm. Nó tưởng thế là vui. Còn chúng ta là con người, chúng ta có ý thức phân biệt đúng sai, thì việc gì phải đuổi theo cắn xé lại một con khỉ để tự biến mình thành con khỉ thứ hai. Thế nên, sự thật phũ phàng ở game đời là đây anh em ạ. Những người làm tổn thương anh em ở ngoài kia, dù là thằng sếp tồi, đối tác lật lọng hay kẻ cắm sừng anh em, ngay tại khoảnh khắc họ làm ác, họ cũng y hệt như con khỉ đó thôi. Khi họ làm việc bất thiện, đó là lúc ma quỷ nội tâm, những con ma tham, ma sân, ma si, nó đang trỗi dậy và kiểm soát hoàn toàn lý trí của họ. Lúc đó, họ đang hành động trong cơn mê vô thức. Họ tưởng lừa gạt được người khác là hay, ngoại tình giấu giếm được là sướng, là phê. Họ đánh đổi cái sướng nhất thời bằng nỗi đau của người khác, mà không hề nhận thức được rằng nhân quả sớm muộn cũng sẽ bắt họ phải trả giá đắt. Bản chất là họ hoàn toàn không biết họ đang làm gì đâu anh em. Chúa Giêsu khi bị đóng đinh trên giá thập tự, Ngài vẫn bình thản nhìn xuống những kẻ đang hành hạ mình và nói: hãy tha thứ cho họ, vì họ không biết việc họ làm.
Ngài thấu rõ được sự u mê của sự sân hận và tham lam đang dẫn dắt con người. Cho nên khi anh em luyện cho mình một đôi tuệ nhãn, nhìn thấu được bản chất này, tự nhiên anh em sẽ thấy những kẻ ác đó đáng thương hơn là đáng trách. Tâm hồn của họ thực chất đang chứa đầy rác, đầy những bất ổn và nỗi khổ niềm đau chưa được giải quyết. Họ giống hệt như một con nhím đang sợ hãi xù lông lên, hễ ai đụng vào là vung vãi sự đau khổ ra tung tóe để tự vệ mà thôi. Hiểu được cơ chế này, thay vì hận thù ôm cục tức vào người, tự nhiên anh em sẽ thấy thương cho sự u mê của họ, rồi nhẹ nhàng buông bỏ. Không cần phải gồng mình tha thứ, vì khi anh em thấy họ chỉ như con khỉ ném đá do thiếu hiểu biết, thì tự nhiên sự sân hận cũng bay màu. Nhưng nói đi thì cũng phải nói lại, hiểu cho họ là một chuyện, còn việc anh em đối diện với cái quả đắng mà họ ném cho mình như thế nào để không bị thiệt thòi, không tự rước họa vào thân thì lại là chuyện khác đấy. Anh em bước ra đường đời mỗi ngày, kiểu gì chả có lúc anh em vô tình dẫm phải bãi ức của một thằng khác để lại, dù anh em chẳng hiểu nó ở đâu ra. Có thể là một lời vu oan, một cú đâm sau lưng, hay một khoản tiền cho mượn xong nó bốc hơi mất. Dưới cái lăng kính nhân quả thì đó chính là vay trả. Nợ thì giờ người ta đến đòi, nên việc anh em bị quăng một bãi ức vào người là sự vận hành hoàn hảo của vũ trụ thôi. Nhưng cái bi hài ở đây là gì thì anh em biết không? Dẫm phải ức, biết nó bẩn, nó thối rồi thì thay vì lẳng lặng đi kiếm vòi nước mà rửa cho sạch, dọn cho xong rồi đi tiếp, thì nhiều ông lại không làm thế. Các ông ấy không chịu đi rửa ngay mà còn đứng đó cãi nhau với bãi ức, uất ức gào lên: tại sao mày lại nằm ở đây? Tại sao tao sống tốt thế này mà lại dẫm trúng mày? Tao đúng mày sai. Thậm chí để chứng minh là mình đúng và mình là nạn nhân, các ông ấy còn lấy tay bốc luôn bãi ức đó quệt lên người, đi rêu rao cho cả làng thấy là mình vừa bị hại. Anh em ngẫm xem, cuối cùng thì ai thối? Rõ ràng là mình thối trước chứ ai. Đứng cãi nhau với cục ớt thì nó cũng đâu có biến thành cục vàng được. Đây chính là cái bệnh thích ôm khổ đau mà tôi hay nói. Ai đó tát anh em một cái thì nó chỉ đau vật lý ngay lúc đó thôi. Những cái bản ngã của anh em bị tổn thương, nên anh em cứ tua đi, tua lại cái tát đó trong đầu, im hận trong tim. Đã đi ngang qua bãi rác mà cứ tua xe lại để hít cái mùi thối thì do mình tự hành khổ bản thân mình thôi. Mình tha thứ, không phải vì họ xứng đáng được tha thứ, mà là vì 24 tiếng sống mỗi ngày của mình nó quý giá, không đáng để mình tự cào cấu bản thân mãi như thế. Khi anh em nhận cái quả đắng chua cay thì tự động tâm anh em liền sinh ra sự sân hận, muốn đẩy nó đi, muốn tiêu diệt nó. Nhưng nếu anh em dùng cái tâm sân hận đó để phản kháng trả đũa, thì anh em lại tiếp tục quay trở lại cái vòng xoáy nhân duyên quả không hồi kết. Lấy oán báo oán thì anh em đang tự tạo ra một cái nhân bất thiện mới đè lên cái quả cũ. Cho nên trưởng thành sĩ nơi trường đời này là gì? Đó là khi dọn ớt của thằng khác quăng cho mình nhưng mặt vẫn vui vẻ và trong tâm vẫn hoan hỉ, hốt sạch cho xong rồi đi qua làm việc khác. Chứ cứ nhây nhây mãi thì chân mình cứ dính ớt suốt thôi. Anh em hãy khắc cốt ghi tâm câu này, đừng đạp cùng một bãi ớt đến 2 lần. Lần 1 thì có thể do nhân quả, nhưng lần 2 thì chắc chắn là do chúng ta ngu rồi. Vậy nên đụng chuyện, người giữ được im lặng, bình tâm quan sát hơi thở để định cái thần lại thì đã thắng được 50% câu chuyện đó rồi. Không tạo nghiệp mới, không tự rước họa vào thân, đó mới là đỉnh cao của sự khôn ngoan. Thế nên thấy tụi ác mà nó cứ nhởn nhơ ra đấy thì mình cứ tập kệ nó đi nhá. Nhưng nói thì nói thế, là người mà, anh em thành thật với nhau nhé, tập khí chung của chúng ta hầu hết là luôn tự động thấy hả hê, thích thú và khoái cảm khi thấy người khác thất bại, mắc lỗi hay ngã ngựa. Nhất là khi cái đứa ngã ngựa đó lại chính là đứa từng đâm sau lưng mình, từng cướp chén cơm của mình. Lúc đó bản ngã của anh em vỗ đùi đánh đen đét. Thấy chưa, quả báo nhãn tiền, đáng đời mày. Nhưng anh em ạ, vũ trụ này nó vi tế lắm. Thấy người khác khổ mà mình vui thì coi chừng, vì biết đâu có một ngày mình sẽ đứng vào đúng vị trí của người ta. Đời mà, nhân quả tuần hoàn thôi. Hôm nay anh em hả hê trên nỗi đau của họ thì vô tình anh em lại vừa gieo thêm một cái nhân sân hận và ác ý mới vào cái hệ thống kế toán của vũ trụ rồi. Nói đến đoạn này, anh em mình dừng lại một nhịp nhé. Tôi biết ở đây có rất nhiều anh em cũng từng trải qua cảm giác bị ức chế mà không làm gì được. Hãy comment chữ đã buông xuống phía dưới để cùng lan tỏa năng lượng tích cực này nhé. Cứ gõ xuống đi, coi như một lần mình thả trôi cục tức đó ra khỏi người. Tại sao chúng ta phải buông? Tại sao phải tha thứ? Nhiều người nghĩ tha thứ là cao cả, là ban phát ân huệ cho kẻ thù. Không đâu anh em ạ. Mình tha thứ không phải vì họ xứng đáng được tha thứ, mà là mình xứng đáng được sống 24 tiếng một ngày thật trọn vẹn. Kẻ thù của anh em, bọn họ cũng đang ngụp lặn trong cái hố sâu của tham sân si. Họ gây nghiệp thì họ tự trả nghiệp. Việc của anh em là dọn sạch bãi rác trong tâm trí mình, lấy lại sự bình yên. 24 tiếng sống mỗi ngày quý giá lắm. Hãy dùng nó để yêu thương gia đình, cày cuốc kiếm tiền, đưa vợ con đi ăn ngon, chứ tốn năng lượng ngồi rủa thầm người khác làm gì cho lú não ra. Từ bi với người, bản chất chính là từ bi với chính mình đấy anh em ạ. Thế nên tôi mới nói, thấy tội ác mà nó cứ nhởn nhơ ra đấy thì mình kệ nó đi. Anh em thấy đấy, trên đời này chơi khó lắm, nhưng chúng ta hãy nhớ kỹ một điều, mọi thứ đến với chúng ta đều chuẩn,
vì tất cả đều chính từ tay chúng ta mà ra cả. Trách ai bây giờ? Nên từ hôm nay anh em đừng mất thời gian ngồi chờ đợi hay cầu mong ai đó bị ác báo nữa. Việc của anh em bây giờ là quay về lo tu thân. Tu thân nghe thì xa xôi nhưng thật ra nó nằm ngay trong những việc nhỏ nhất. Bớt làm ác lại, siêng làm việc lành. Ngủ sớm, dậy sớm, vác cái thân đi tập thể thao cho nó khỏe. Thân khỏe thì tâm mới định, tuệ mới sáng, để mà nhìn thấu những cái bẫy của game đời này. Chúc anh em ngày mới tỉnh táo, mắt bớt bụi, nhìn đời nó nhẹ nhàng hơn. Với tôi thì đàng hoàng chính là đạo, không cần làm gì cao siêu, cứ sống đàng hoàng tử tế thì vũ trụ sẽ không bao giờ bỏ rơi chúng ta. Hẹn gặp lại anh em ở những video sống nghệ tiếp theo.